Chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovators. Ngày hôm nay chúng ta sẽ trao đổi với cả bạn là Giap Van Đại, là co-founder và CEO của Nami Foundation. Đại, một người lãnh đạo rất là trẻ, cũng là một người đã trải qua những cái trải nghiệm ở trong doanh nghiệp lớn, nhưng mà sau đấy thì bạn đã quyết định và tham gia vào xây dựng một cái gì đó của riêng mình, và Nami Foundation đã được ra đời. Ngày hôm nay thì trước khi chúng ta vào chương trình thì chúng ta sẽ có một số các câu hỏi nhanh cho khách mời của mình. Rồi, số 1 là Đại có thể giải thích Nami Foundation làm cái gì trong một câu thôi. Kiến tạo tương lai. Tên Nami là đến từ đâu? Đến từ nghĩa là sóng trong tiếng Nhật, bởi vì bạn làm thị trường tài chính và kinh tế nên là sóng là một điều quan trọng để tạo ra cái động lực tăng trưởng thị trường. Tại sao Đại lại chọn tham gia vào ngành blockchain? Bởi vì em tin vào những triết lý mà blockchain đã xây dựng lên và vẫn đang theo đuổi, đó là tính minh bạch, tính phân quyền cũng như là tính phi định danh. Đây là những cái triết lý cơ bản để xây dựng lên cái bộ ba mà tạo nên blockchain. Đâu là những innovation trong ngành blockchain mà Nami Foundation mang lại cho người dùng tại Việt Nam? Bọn em tin là bọn em mang lại sự minh bạch, công bằng và bình đẳng trong một cái lĩnh vực tài chính mà có rất nhiều vấn đề trước đây. Em có thể giới thiệu một sản phẩm tiêu biểu của Nami Foundation và thuyết phục một khách hàng tiềm năng tại sao họ nên dùng? Một cái ecosystem thì đúng hơn, là chính là Nami Exchange, một cái trải nghiệm người dùng nó xuyên suốt ở nhiều sản phẩm tích hợp lại với nhau. 10 giờ sáng ngày Chủ nhật thì Đại sẽ ở đâu và làm gì? Lúc 10 giờ sáng thì ít khi em xem phim, em sẽ đọc sách hơn. Nếu vậy thì cuốn sách nào trong thời gian vừa rồi là để lại những cái ấn tượng với em? Em gần đây đang đọc lại cuốn Tiền, Giàu, Quyền lực, tên tiếng Anh chắc là Power. Cuốn sách đấy xuất bản năm 1990, 1991 thì đấy thôi. Thì nó nói về mảng ngành dầu mỏ, lịch sử ngành dầu mỏ, sách gối đầu giường của dân kinh tế và tài chính, và để hiểu được địa chính trị hoạt động như thế. Nếu mà bây giờ chúng ta có thể đi thêm vào cái phần của cá nhân. Bây giờ em đã start một cái là Nami Foundation. Thì có thể chia sẻ thêm về những cái hoạt động, những cái gọi là động lực gì mà mình đang từ một nhân viên của tập đoàn khá là cũng bền mà mình lại nhảy ra một cái lĩnh vực mà hoàn toàn mới? Em nghĩ là đến từ cái bối cảnh và hoàn cảnh. Tại thời điểm đấy khi mà em rời khỏi tập đoàn FPT là năm khoảng 2012, đầu 2012, thì em nghĩ đến từ bối cảnh thứ nhất là suy thoái kinh tế. Em thì lại khá thích mảng liên quan đến, hồi đấy mình gọi là Fintech, hồi đấy từ Fintech nó còn ít. Đấy thì khá là thích mảng đấy, vì trước đấy em làm mảng banh, khách hàng đối tác là banh, và em thấy là có một cái khoảng trống như thị trường, đặc biệt ở khu vực châu Á, đó là những cái mảng liên quan đến quản trị rủi ro. Đó, thì lúc đấy là em thấy là các mặt liên quan hoạt động thuật toán nữa, thì background là dân lập trình nữa, thì ra đấy thì cộng thêm một số cái knowledge và trải nghiệm nhất định về cái mảng tài chính, thì lúc đấy em quyết định là muốn thử bước chân vào cái mảng đó. Nhưng mà trước khi mà sau khi rời FPT, nhưng mà trước khi lập foundation, Nami Foundation thì cũng có những giai đoạn mình làm một cái nghề khác, thì không biết là có thể chia sẻ những cái trải nghiệm, kinh nghiệm của mình trước khi mà mình bắt đầu cái hành trình của Nami Foundation được không? Thì năm 22 là gọi là startup, nhưng ngày đấy thì chỉ mở doanh nghiệp bình thường thôi. Đấy thì em mở một cái công ty chuyên về lập trình và giải pháp về risk management, quản trị rủi ro cho ngành đầu tư ngoại hối này, để cho ngành đầu tư tài chính nói chung. Đấy thì lúc đấy là, và thực ra nói là foundation thì đến bây giờ gọi là làm finance, về economy, về tech, thì thực ra trong suốt hơn 10 năm, 11 năm thì lại thực ra vẫn bản chất thì vẫn chỉ làm cái đó thôi, nó không thay đổi, chỉ là cái industry nó khác nhau. Đấy, ví dụ giai đoạn đấy thì em chưa làm mảng blockchain. Đó, thì bây giờ thì là chỉ bản chất sự thay đổi về công nghệ, thay đổi về triết lý mình theo đuổi. Ngày xưa triết lý thì nó sẽ centralize hơn, nó sẽ tập trung hơn. Đúng, bởi vì bản chất là ngay cả mình làm ở tập đoàn lớn đấy thôi, quyền lực tập trung của CEO, của các cái ban lãnh đạo, BOD. Đấy, thì khi mà bắt đầu ở giai đoạn mà làm Nami Foundation, trước đây Nami Corporation, thì mình bắt đầu thấy là cái triết lý blockchain nó thay đổi nó train mindset thật sự của mình. Đó là lý do mình thấy là nó là vision, nó không phải là vision nữa, nó là cái tương lai. Cái vision là thứ mà mình nhìn thấy được. Bởi bản chất đối với em thì vision nó là cái mà mình không phải mình đập đi làm lại cái gì, và bản chất là mình làm tăng cái giới hạn cái cũ ra. Công nghệ bản chất internet nó đã chạm đến những cái điểm không phải là tiệm cận để giới hạn, nhưng nó hoàn toàn có thể mở rộng lớn hơn nữa. Thì blockchain chính là một trong những cái mà em thấy nó là tương lai, nó là sự thay đổi mà không thể chuyển dịch được. Không thể quay chuyển lại, là không có blockchain được. Đấy là lý do mà em thấy là nó chuyển dịch rất hợp lý thôi. Có rất là nhiều trong thời gian vừa rồi là nó có một cái hype của blockchain, thì sẽ có rất là nhiều các cái dự án khác nhau ra thị trường. Tuy nhiên thì cái câu chuyện của Nami Foundation nó đến từ các cái dịch vụ cốt lõi, nhưng mà khi mà blockchain nó đến thì mình chỉ ứng dụng vào những cái thứ mà
đang làm. Theo cái kinh nghiệm của em thì cái nào là tốt hơn, là mình start với blockchain và mình tạo ra một cái gì mới, hay là mình đang có cái gì đó mình đưa blockchain vào? Đứng dưới góc độ của một người mà đã làm mảng, nếu mà đã làm finance traditional, làm tài chính truyền thống nhiều năm á, thì đứng góc độ của em thì em sẽ thấy là có rất nhiều thứ ở những cái mảng traditional mà mình có thể apply blockchain vào và khiến cho nó scale lên, nó cross border, nó thì xuyên biên giới mà. Đó, thế thì đấy là góc nhìn của cái người. Và đương nhiên em cũng phải cố gắng là, bởi khi bọn em có một cái công ty mà em mới lập là Nami Innovation. Thì innovation đấy thì có nghĩa sao, tức là anh phải đổi mới sáng tạo. Anh đổi mới sáng tạo dựa trên, một là trên cái cũ, hai là anh chuyên mindset hoàn toàn, anh lập cái mới hoàn toàn, giống như giai đoạn của sharing economy của Uber, của Airbnb, đúng không? Thế thì bây giờ thì cái giai đoạn của nền kinh tế của sự chú ý nó khác với giai đoạn của sharing economy cách đây khoảng 5-10 năm. Đấy, thế thì lúc ấy chúng ta sẽ phải nhìn nhận trên cái là có rất nhiều ý tưởng mới, rất nhiều concept mới, em dùng như thế, và chúng ta không thể lúc nào chỉ phụ thuộc vào cái cũ đấy, mà chúng ta sẽ hoàn toàn dựa vào trên những cái thị trường bối cảnh bây giờ có gì mới. Nên là bọn em hoàn toàn thấy rất là interest với cả, rất là hứng thú với cả những cái dự án mà họ thực sự là mới hoàn toàn. Họ không bị biased bởi cái cũ, họ bị định kiến bởi những cái cũ, họ không có những cái trải nghiệm cũ, thậm chí họ không có kiến thức của những cái cũ luôn. Thì đôi khi lại dễ cho cái việc mà họ tạo dựng cái mới. Nhiều người cũng khi mà blockchain, cái làn sóng blockchain bắt đầu nó đến thì thực ra là cái công nghệ đấy nó không phải là quá mới. Đúng không? Và nó cũng có đâu đó, nó cũng có rất là nhiều năm rồi. Tuy nhiên là thời gian vừa rồi nó có một cái hype đó, và rất là nhiều các cái startup, các cái mô hình mới bắt đầu sinh ra. Thì cũng cho rằng là cái blockchain khi mà bắt đầu đưa vào cái ứng dụng cho thực tế nhiều hơn thì nó tạo ra cái môi trường mới để tạo ra những cái business model mới. Thì không biết là Nami Foundation sau khi mà bắt đầu ứng dụng blockchain vào thì thấy những cái gì là cái giá trị và những cái gì là cái mới của cái công nghệ blockchain trong cái lĩnh vực truyền thống này? Em thấy đầu tiên sẽ là thấy bản chất là khi anh ra một cái product nào đấy hay một service nào đấy thì nó có rất nhiều khía cạnh, không chỉ có công nghệ, nó không chỉ có business model mà còn là vận hành nữa. Đó. Thế thì trước đây ví dụ trước đây em nói công nghệ, có những công nghệ Java, .NET của Microsoft cái thứ, thì không có lý nào vì anh dùng công nghệ .NET mà anh thay đổi cả một cái operation, cái quy trình vận hành rất là hiếm khi, đúng không? Thế nhưng mà khi anh đã làm một công ty blockchain thì rất có khả năng anh rất khó mang mô hình của corporate truyền thống vào, rất là khác nhau luôn. Đó, thế thì cái sự đổi mới đầu tiên là đến cái core về cái vận hành, thì đến từ vận hành thì bắt đầu tạo dựng cái văn hóa, cái culture khác nhau. Đúng không? Ngay cả em nói đơn giản cái cách trả lương đã rất khác rồi. Thế thì từ những cái nhỏ như thế thì nó tạo ra cái lớn, nó thay đổi cái mindset của từng cái ban lãnh đạo đấy, thay đổi mindset của nhân sự và cách làm việc. Thì từ đấy chúng ta tạo những cái sản phẩm mà nó apply cái blockchain ấy, là apply bao gồm cái triết lý của nó. Chứ nếu mà chỉ bảo là anh dùng công nghệ blockchain để trong cái gì đấy thì nó không đủ, anh biết nó không đủ. Và lý do nó hai được là bởi vì có người ta tin vào những cái triết lý đấy. Thế giới đúng không? Anh thấy rất nhiều tỷ phú ngay cả Elon Musk ông tin vào một cái điều gì đó và người ta cùng đặt niềm tin chung vào cái điều đấy. Thì blockchain là thứ công nghệ đầu tiên, hoặc là đối với em ngay cả AI cũng chưa từng làm được cái việc đấy. Đó là có một niềm tin chung. AI về chúng ta có feel về đạo đức, đúng không? Đúng không? Đấy, moral. Thế thì chứ còn blockchain thì không ai có một cái confuse gì vậy, đúng không? Minh bạch này, phân quyền này đều là những cái giá trị mà chúng ta đều muốn theo đuổi từ xưa đến giờ. Đúng không? Đấy. Lúc nãy thì Đại có nói đến một cái câu là bình đẳng. Thì bình đẳng với blockchain nó liên quan gì đến nhau? Em nghĩ là bình đẳng chính là cái đích đến cuối cùng, đúng không? Chúng ta có độc lập, tự do, hạnh phúc, đúng không? Thế thì chúng ta chỉ có thể độc lập rồi, phải độc lập được trước, tự do được trước, chúng ta mới thấy hạnh phúc được khi chúng ta bình đẳng, tất cả mọi thứ bình đẳng với nhau, đúng không? Thế thì blockchain nó là một cái giải pháp, nó giúp tăng cái khả năng có thể bình đẳng lên được. Em không nói các cái truyền thống nó không tạo ra cái bình đẳng, nhưng rõ ràng nó chưa đủ hiệu quả. Nếu mà chúng ta bảo là optimize nó lên cao nhất, đúng không, về đạt hiệu quả, thì em tin rằng công nghệ blockchain nó tăng cái khả năng có thể đạt được cái mức bình đẳng lên cao hơn nữa. Bởi rõ ràng khi chúng ta mọi thứ quyền lực không còn tập trung nữa, chúng ta không có quyền phán xét của một nhóm nào đấy, lợi ích nhóm nào đấy, phán xét lên cả một cái tập thể lớn, số lớn, thì chúng ta sẽ thấy rằng là nó sẽ bình đẳng hơn. Ví dụ em có dữ liệu rất rõ ràng trước đây là 80-90% khối lượng giao dịch của ngành tài chính truyền thống đến từ các quỹ đầu tư, ngân hàng, tổ chức tài chính. Chỉ có khoảng 5-10% là từ nhóm retail. Chúng ta như ngay cả thị trường chứng khoán Việt Nam cũng thế đâu. Đấy, thế nhưng khi mà vào ngành blockchain, anh thấy 90-95% volume đến từ các cái cá nhân mới tạo ra cái thị trường, đúng không? Và lúc ấy đây ví dụ như chúng ta từng nghe GameStop đúng không? Cái mấy năm 2-3 năm trước thì chúng ta thấy là bắt đầu những cái retail trader, những retail investor, họ có tiếng nói của họ có sức mạnh power của họ thay đổi toàn bộ cái game, họ thay đổi gần như bọn em phải trêu là đốt sách giáo khoa của ngành finance, đúng không? Rất nhiều sách trước đây nói về kinh tế là phải làm như này kia. Bởi trước đây họ không tính đến cái tác động của nhóm retail investor. Nhưng bây giờ thì rất khác, anh không thể làm được nữa.
đúng không? Tiếng nói của chúng ta đều rất mạnh mẽ. Thật ra là cái vấn đề thứ hai của blockchain là rất là nhiều người cũng cho rằng là blockchain cũng là một cái dạng như kiểu là nền tảng hoặc là một cái engine để tạo ra các cái doanh nghiệp mới hoặc là tạo ra cơ hội cho các bạn. Thì là cũng là các bạn cũng có một cái sự bình đẳng trong cái việc là starting point của mình không khác gì các ông doanh nghiệp lâu đời. Đúng rồi. Thì không biết là nếu mà em đánh giá về mặt tổng thể cái thị trường hiện tại ấy, thì liệu cái câu đó có đúng hay không? Em nghĩ là đúng cái bình đẳng và khía cạnh mà tôi có một tính phi định danh ấy. Trước đây một em có viết một bài về vấn đề gọi là nữ quyền như thì đó là khi anh phi định danh có nghĩa là anh không quan tâm là cái người founding ra cái business đấy là nam hay nữ, đúng không? Anh không quan tâm, anh chỉ quan tâm đến anh chỉ tập trung vào cái việc là cái content của nó, đúng không? Cái nội dung của cái white paper hay tập trung vào cái product. Đôi khi đấy anh Santoshi Bitcoin đối với ông là giờ cũng chưa biết là nam hay nữ luôn, đúng không? Đấy, thế thì rõ ràng là trao cho những các bạn trẻ, ngay cả những bạn trẻ hay những người trước đây là yếu thế hơn, nhưng miễn các bạn ấy có một cái idea đủ tốt, các bạn ấy có khả năng execution nó tốt, thì các bạn có sự tự tin, confident hơn rất nhiều. Nên ở đây chúng ta có thể dùng từ phi định danh, nó không phải là lạc danh, nó không phải là đấy, cái phi định danh ở đây giúp cho những cái người mà họ chưa thấy bất lợi. Ví dụ em nói đơn giản thôi, ngay cả Việt Nam chúng ta khi mà go global, chúng ta chưa bao giờ làm lợi thế vì chúng ta cái brand về đất nước nó không đủ lớn trong bản đồ startup, bản đồ công nghệ nói chung. Nhưng rất nhiều những dự án mà chính vì cái tính phi định danh mà nó tạo ra cái lợi thế họ không quan tâm. Thế em đánh giá thì tại sao Việt Nam lại có một cái vai trò quan trọng như vậy trong cái thế giới blockchain này nhỉ? Em nghĩ là trước đây Việt Nam các bác hay nói về chuyện là đi tắt đón đầu. 10 năm trước em nghe cái đấy khi mà bắt đầu ở Hà Nội, em không tin. Em nghĩ cái đấy nó mặt political, không tin. Nhưng đến bây giờ thì em bắt đầu có một cái tin hơn. Đúng là chưa chúng ta không tin thì bởi chúng ta luôn tin là thành công chỉ có đường thẳng, đúng không? Chúng ta phải học hỏi nên các thứ. Thế nhưng mà chính cái sự internet đến Việt Nam muộn này, nó trở thành một lợi thế. Trước đây cũng không nghĩ là nó là lợi thế. Đến khi mà bọn em làm research nhiều hơn, bọn em mới nhận ra là nó là lợi thế bởi vì chúng ta không bị bias bởi những cái cũ, đúng không? Chúng ta có một cái lượng và đúng giai đoạn độ tuổi người lao động trẻ, nó gọi là độ tuổi vàng để phát triển lên, chúng ta có độ tiếp cận internet rất mở rộng, rất khác biệt với Trung Quốc, thậm chí khác biệt luôn với Nhật Bản, đúng không? Đấy, thế thì chúng ta có những cái lợi thế đấy và bắt đầu chúng ta adapt. Việt Nam trong 2 năm liên tiếp đều đứng top 1 adapt của AAA, họ đánh giá về adapt thì vượt qua cả những cái nước mà mình không bao nghĩ đến như kiểu innovation như ở Mỹ, đúng không? Đấy, thế thì lợi thế chúng ta đến từ độ tuổi này, lợi thế chúng ta đến đây vì chúng ta không có thành kiến với định kiến. Với bất kỳ một cái sự phát triển nào trước đây cả, chúng ta không có chủ nghĩa tư bản, chúng ta không chủ nghĩa, chúng ta đơn giản là chúng ta thấy cái gì đó là cơ hội thì chúng ta làm vậy thôi. Đấy, thế người trẻ Việt ở Việt Nam ấy, độ tuổi người lớn ở Việt Nam học hỏi rất nhanh, thấy cơ hội là nhảy vào thôi, không có suy nghĩ nhiều, đúng không? Chính cái rất do it đấy nó tạo ra một lợi thế. Đúng là nó là một cái rất là nhiều yếu tố vào cùng một thời điểm. Ok, bây giờ nếu mà chúng ta nói thêm về Nami Foundation đi thì cái lịch sử tại sao em lại lập ra Nami Foundation, lý do là gì? Cái trước khi làm Nami Foundation thì là Nami Corporation, nó là một công ty thương mại như bình thường, và em cũng làm vì lợi nhuận, cũng có BOD. Thế tuy nhiên thì khi em nhận ra là 5 năm đầu tiên, anh biết là thường các startup 3 năm thì là một câu chuyện, qua 3 năm mà vẫn gọi là startup thì nó hơi kỳ. Em nghĩ là đấy, thì khi mà qua 5 năm thì bao em đạt được những cái goal nhất định mà trước đây bản thân em thấy thế là enough đối với em rồi. Thì bắt đầu em nhận ra một điều là nếu công ty cứ nhìn mọi thứ theo hướng là mục tiêu của chúng ta profit như thế nào hay cái thứ nào thì rất khó chúng ta có thể innovation được, và rất khó chúng ta tạo những cái vision xa nữa được. Thế nên em nhận ra là bây giờ là mọi thứ phải xuất phát từ con người. Tức là con người ở đây chúng ta làm từ đấy nó có giá trị cho xã hội, và đôi khi có những cái giá trị không thể cân đong đo đếm bằng tiền, không thể benchmark bằng tiền được. Thế thì khi không benchmark bằng tiền thì chúng ta sẽ nhìn thấy có những giá trị rất khác, và chúng ta sẽ có những cái chiến lược nó cũng khác. Nếu đấy em quyết định là mua lại cổ phần của các cái cổ đông khác và quyết định là lập lên đổi restructure lại thì đúng hơn. Restructure là từ Nami Corporation thành Nami Foundation, và chúng ta đi theo hướng cộng đồng nhiều hơn. Chúng ta đánh giá những cái tác động của chúng ta vào cộng đồng, nên là lúc ấy Nami thành kiến tạo tương lai như thế. Thế chúng ta không thể cứ ngồi chờ đợi các tập đoàn lớn họ tạo ra một cái bức tranh, tạo ra một cái thế giới mới, nó mà chúng ta phải tự làm ra cái thứ đấy. Dĩ nhiên nó phải dựa trên những cái quan điểm về những cái chế đạo đức nhất định, những nguyên tắc nhất định, để chúng ta thấy là ở đâu đến lúc đó, và cái sự công bằng và bình đẳng ấy. Thật ra đối với em thấy nếu nhìn ở ngay góc độ business thì thôi, ở nơi nào mà có sự bất công nhiều nhất, bất bình đẳng nhiều nhất thì đấy chính là thị trường. Ngắn hạn hay dài hạn đó cũng sẽ là thị trường thôi. Đó, thế thì khi, nhưng mà nếu chúng ta cứ chỉ coi đó là thị trường và chúng ta vào để khai thác dưới góc độ là chúng ta phải là top one, chúng ta phải trở thành số 1 ở trên đấy,
Thế chúng ta sẽ không bao giờ có cái tư duy là lôi kéo các cái player khác nhảy vào cuộc chơi đấy để tạo tí scale thị trường. Em không tin là nếu chỉ có Apple, chỉ có iPhone mà thị trường smartphone thì mở rộng được, nếu không có Samsung, không có HTC, đúng không? Thế thì nếu mà với một tư duy đó chúng ta phải là top one, thì Nami Foundation lập ra không phải để trở thành top one, mà chúng em lập ra để trở thành một công ty mà gần như không thể bị thay thế trong cái industry của mình. Nên bọn em hợp tác với tất cả các cái từ công ty top one trong ngành đến những công ty mà có thể vừa bước vào thị trường, mà bọn em nhận ra là không có khái niệm đối thủ, mà chỉ có phải đối tác thôi. Thông thường thì khi mà mình đến cái việc là làm foundation rồi là đi theo cái hướng vậy thì đa số là những công ty rất là lâu đời mà họ đã hoạt động vì profit một thời gian, và khi mà đủ profit thì họ bắt đầu nghĩ đến gọi là give back. Đúng rồi. Nhưng mà đây Nami Foundation là đã start cái này từ rất là sớm. Dạ vâng. Thì có phải là đồng nghĩa là founder với cả các anh em cũng phải có đủ tiền thế mới làm được như thế không? Em nghĩ anh có nói về cái chuyện là thường các công ty như thế đúng không ạ? Vì chúng ta không sống ở xã hội, không sống ở bối cảnh mà mọi thứ nó còn đi theo cái thường thức ấy nữa, mà nó đi theo gọi là why not, tại sao chúng ta không làm, đúng không? Điều kiện cần và đủ để chúng ta làm thứ ấy là gì, đúng không? Đôi khi chúng ta làm bởi vì chúng ta nhận ra là đúng là chúng ta cũng phải có một cái năng lực tài chính, bởi vì cái tiền đó là phương tiện chứ không phải là đích đến, đúng không? Khi chúng ta cảm thấy chúng ta có đủ phương tiện, điều kiện cần, chúng ta lại có một cái ý chí đủ rõ ràng, một cái bức tranh, một cái vision đủ rõ ràng, và chúng ta thậm chí có những cái giải pháp, nhưng mà tin rằng là cái khả năng thành công nó sẽ cao, thì em nghĩ là không có lý do gì, chưa tìm ra lý do gì để không làm nhiều hơn, đúng không? Đấy, và chúng ta lại thấy là thứ chúng ta làm lại khiến chúng ta cảm thấy hạnh phúc, chúng ta cảm thấy chúng ta động lực để buổi sáng chúng ta thức dậy chúng ta đi làm là cái gì, đúng không? Thì chúng ta làm thôi, và thậm chí là đêm, lý do chúng ta thức đêm hy sinh một số điều gì đấy để làm như này là điều gì. Từ trước đến giờ khi mà bắt đầu cả làm FPT này, xong rồi là cả cái phần sau thì Đại có một cái gọi là kỹ năng về research rất là nhiều, và cũng có nghiên cứu rất là sâu. Thì có rất là nhiều các công ty họ có làm các cái sản phẩm nhưng mà không có đủ các cái nghiên cứu đằng sau, không có cái R&D đằng sau. Thậm chí là những cái kể cả những sản xuất ô tô xe máy hay là những cái sản xuất những cái đồ phức tạp hơn chẳng hạn, thì mình sẽ phải có một cái quá trình R&D, quá trình nghiên cứu, thì nó là những cái để đóng góp giá trị cho cái sản phẩm cuối cùng đó. Thế em đánh giá như thế nào là liệu chúng ta cần phải nhanh hay là chúng ta cần phải đi chắc chắn là phải có đầy đủ các nghiên cứu, đầy đủ các cái dữ liệu? Ngay cả bản thân khi em còn làm consultant cho một số corporate bước vào thị trường Việt Nam, ngay cả trước khi em làm cái mảng đó, được mời làm mảng đó, thì em cũng không hiểu tại sao họ sẽ bỏ ra vài trăm ngàn đô đến 1 triệu đô cho một cái đợt research. Em cũng không hiểu. Thế bọn em đã từng bán ra bài research chỉ được 5.000 đô đến 7.000 đô là cao. Đấy, thế thì khi đó em có gặp chính cái bên đơn vị mà thuê, sau này làm việc với nhau xong thì nói là cứ hình dung như này, đó là nếu mà ví dụ như Shinhan Bank vào Việt Nam, họ quyết định invest trong khoảng 5 năm là 100 triệu đô ở Việt Nam, thì bây giờ nếu mà thay vì họ cứ rất đuít, đúng không, nhảy vào làm đi, làm đâu rồi tính, họ có khả năng lót luôn 100 triệu đô đấy, 20 triệu đô trong khoảng tầm 1-2 năm đầu đấy. Nhưng mà chỉ nhờ họ bỏ ra khoảng tầm 500 ngàn đến 1 triệu, thuê khoảng, em nhớ là khoảng 40 researcher và các master tại trường Việt Nam, các C-level ở các công ty đấy, consultant, một project khoảng tầm 30 đến 50 tiếng đấy mỗi người, thì họ đã có một câu trả lời, bức tranh khá rõ ràng. Họ còn lên bỏ ra tiếp 100 triệu đô để bước vào Việt Nam hay không, với số tiền chỉ bỏ 1 triệu đến 2 triệu, đúng không? Vậy thì lúc ấy góc độ đây là cái nào hiệu quả hơn đấy. Với các startup thì rất khó để mà các bạn có những cái bức tranh research. Thế nhưng rất thú vị là blockchain chính vì tính minh bạch nên ai cũng thể research được. Rất khác bọn em, ngày xưa bọn em muốn làm một bài research, bọn em phải mua Bloomberg Terminal khoảng 2.500-2.700 đô một tháng cho một cái máy. Ví dụ công ty em có 10 nhân sự làm research, cái cost để riêng đấy. Đấy là router em nhớ nhầm là khoảng 1.500. Đấy, cũng một máy, đấy, một cái account. Thì anh cứ tính là riêng cái chi phí để mua cái tài khoản research. Xong ví dụ làm về mảng cà phê, đấy, thì mua dữ liệu rất nhiều đấy. Thế thì cái chi phí rất là khác, sắp không thể bỏ tiền ra để mua những cái như thế được đó. Thế thì rất khó. Thì em nghĩ là chính là công nghệ blockchain mà khiến cho mảng research nó cũng dễ hơn nữa. Mọi thứ đều on chain hết, mọi thứ đều minh bạch. Nếu mà như vậy thì là nếu mà trước khi chúng ta có sản phẩm đưa ra thị trường thì phải cần research, vẫn cần phải research, vẫn có data. Thực ra cách đây không lâu thì cũng có gọi là trao đổi, thảo luận về cái vấn đề này. Tại vì là có một số bên thì họ sẽ gọi là bắt trend
Nghĩa là bây giờ ví dụ ChatGPT chẳng hạn là nó là một cái xu hướng và ai cũng sẽ bắt đầu là đi integrate với ChatGPT rồi thế này thế kia và họ sẽ bắt cái trend đó. Nhưng mà đằng sau như thế nào là thị trường nó đang ra sao, rồi là người dùng nó đang như thế nào, các thứ thì họ không nắm hoàn toàn 100%, nhưng mà họ sẽ xây và cho ra thị trường ngay. Em thấy khá thú vị bởi vì mọi người quên mất từ research, nó là viết của từ re và từ search, đúng không? Search đi search lại nhiều một thứ. Đôi khi có những bạn bây giờ các bạn đang research cho vô thức của không nhận ra đâu, không có một tiêu chuẩn nào để biết là research thế nào là bao nhiêu là đủ. Đúng không? Đôi khi anh có những cái trực giác, các bạn founder có rất nhiều bạn có trực giác rất mạnh mẽ, các bạn bắt trend cái từ bắt trend thì các bạn có những trực giác. Cái trực giác đấy từ có thể bạn hàng ngày các bạn đọc khoảng từ 10-20 rồi bạn xem các podcast rất nhiều lúc đi ngủ chẳng hạn, và bắt đầu đi trở thành một cái tiềm thức, một vô thức nhất định, và các bạn chính cái khả năng bắt trend đấy, đây nó phải là tố chất nữa, trải nghiệm và lượng thông tin các bạn ấy hấp thụ được đấy, đúng không? Lợi from smart thì chính những cái điều đấy đôi khi đã là một lượng research. Nó chỉ là không có một tiêu chuẩn nào, ngay cả bọn em làm research cũng không có một tiêu chuẩn nào là thế nào là đủ, đúng không? Anh không biết đọc bao nhiêu bài là đủ, đúng không? Cũng đọc những sách là đủ. Thế thì ở đây rất đơn giản là em nghĩ khả năng các bạn đã research rồi, chỉ là các bạn không có một cái khả năng định nghĩa việc đấy thôi. Rất là may mắn, nó là betting thôi. Nó không thể là, đúng không? Nó là betting thôi. Thì em nghĩ là hoàn toàn là các bạn đã research rồi, các bạn chỉ là vô thức rồi, các bạn ngay cái việc các bạn nghe được cái thông tin là có cái trend nào đấy thì định nghĩa thế nào là một trend, đúng không? Là phải nhiều người nói đến, đúng không? Còn lại phải nhìn thấy thông tin đâu là đây, ở đây nó ghi là top trend. Riêng cái việc đấy đã được coi là một research rồi, đúng không? Đấy, thế thì em không nghĩ là câu chuyện không research gì mà thành công được. Em thực ra là cũng là bây giờ gần như là khoảng 10 năm là dẫn dắt cũng rất nhiều anh em rồi. Thì nếu mà nói chút về mặt nhân sự ấy, thì mình là một người làm research ngay từ đầu và làm research cho ngành tài chính. Thì không biết là liệu các bạn anh em hiện tại trong Nami Foundation là cũng là những cái profile con người kiểu như vậy hay là đang là như thế nào? Các bạn ấy sẽ đa dạng hơn, Nami đa dạng hơn, bởi vì research nó chỉ là cái khởi nguồn ấy. Thế nhưng mà thực ra nó chỉ chiếm khoảng tầm 10% nếu anh nhìn trên cả một cái khoảng thời gian timeline anh phát triển. Đúng không ạ? Nếu mà research xong thì ok làm, đương nhiên vẫn tiếp tục research trong quá trình đấy, nhưng em nghĩ chỉ chiếm khoảng 10% về đấy. Thế thì rõ ràng các cái phần execution khác nó sẽ nhiều hơn. Nó giống như công ty có quá nhiều thinker mà nhiều đùa mà ít đùa thì cũng nguy hiểm, đúng không? Nami Foundation là có những cái sản phẩm nào là cái sản phẩm tiêu biểu? Lúc nãy thì câu trả lời hơi chung chung một chút, nhưng mà có thể chúng ta đi sâu hơn một tí là hiện tại nếu mà nói bảo là cái sản phẩm này là cái sản phẩm gọi là để đời thì sản phẩm nào sẽ là để đời? Em nghĩ để đời với cái kỳ vọng nhé, em đã dùng từ kỳ vọng, bởi vì ngay cả bọn em cũng đã sai thử, startup là sai thử rất nhiều. Chẳng có sản phẩm nào anh làm ra mà anh không kỳ vọng là nó sẽ để đời cả, đúng không? Nếu không thì đừng làm. Em nghĩ là thế. Thế thì ok, nếu mà anh nói cái gần nhất thì cái sản phẩm mà bọn em quyết định phát triển gần nhất chính là sản phẩm Nami Insurance. Cái từ insurance đây không phải là mảng bảo hiểm mà chúng ta hay nghe gần đây, bọn em là trong ngành tài chính ấy, thì anh hình dung là sản phẩm các thị trường phái sinh ấy, nó đã tồn tại khoảng 100-200 năm. Thì ngay khi thị trường cơ sở thì chứng khoán được tạo ra thì đã phải có thị trường phái sinh để kiểm soát cái rủi ro, gọi là hedging ấy, kiểm soát cái rủi ro. Thế thì ở Mỹ thì họ làm cái việc đấy. Mỹ hay Anh họ có rất nhiều sản phẩm về quản trị rủi ro. Thế nhưng ở Việt Nam thì chúng ta ít thấy hơn, đúng không? Đấy, thế thì em rất muốn là mang những cái mà cái quan điểm, cái mindset, cái tư tưởng về quản trị rủi ro vào cái ngành tài chính. Bởi vì ngành tài chính nếu mà anh chỉ có mua bán không, long short không ấy, thì nó rất 50-50. Anh không thể biết thị trường ngay phút sau nó sẽ như nào cả. Nếu anh giả định nó là 50-50 thì chính những cái sản phẩm bảo hiểm cái rủi ro đấy nó sẽ giúp giải quyết. Anh không thể tăng cái khả năng win profit của anh lên được, thế nhưng mà anh hoàn toàn có thể kiểm soát giảm cái tỷ lệ anh loss đi được, đúng không? Đó chỉ là quản trị rủi ro, chứ anh không phải chấp nhận cái rủi ro là 50-50. Anh buộc phải quản trị nó. Anh chỉ quản trị được khi anh hiểu nguyên lý của nó và anh có công cụ để làm việc đấy, đúng không? Thế thì cái Nami Insurance với mục tiêu sẽ là chuyên cái mindset. Trước đây chúng ta chấp nhận rủi ro thì phải chúng ta quản lý cái rủi ro đấy. Thì Nami Insurance là một trong những cái công cụ, và đương nhiên đi cùng với đó thì Nami Foundation sẽ đầu tư vào việc education thị trường, không chỉ ở Việt Nam. Các retail investor, cái khác biệt lớn nhất khi làm việc cho quỹ, tổ chức tài chính với cả là một nhà đầu tư cá nhân ấy, nó không chỉ là thông tin, bởi vì thông tin nếu bây giờ tất cả mọi người đều như nhau, thì chính cái cách chúng ta xử lý cái thông tin đấy, cách ra quyết định mới tạo ra sự khác biệt. Bởi vì về thông tin ai cũng có thể đọc được như nhau thì điều gì sẽ khác biệt, đúng không? Đấy, chính là khả năng quyết định. Nói về cái education ấy, thì hiện nay thì cũng vừa mới sáng nay nói chuyện có trao đổi một cái topic là về mặt tài chính chẳng hạn, thì hiện nay có rất là nhiều người ta mua rất nhiều các cái bảo hiểm nhân thọ.
có nhiều hợp đồng bảo hiểm nhân thọ khác nhau. Và nếu mà hỏi sâu vào cái bảo hiểm nhân thọ thì là họ đang không biết là nó giải quyết cái vấn đề gì. Đúng rồi. Và họ vẫn coi là chỗ này là có 15% một năm thì nó là một cái công cụ đầu tư. Dạ vâng. Mà họ có rất là nhiều hợp đồng khác nhau. Dạ vâng. Thế bây giờ nếu mà nói về cái gọi là education thì bây giờ mình dùng các cái kênh nào mình educate được mọi người là các cái gọi là công cụ, những cái sản phẩm tài chính nó giải quyết cái gì và nó được phục vụ cái gì. Dạ vâng. Hiện nay thì đang có cảm giác là thị trường chưa hoàn toàn hiểu hết tất cả những cái sản phẩm tài chính để làm cái gì. Em thấy nhỉ, lý do mà mọi người chưa hiểu, bởi vì ngay cả những sản phẩm như bảo hiểm nhân thọ hay là phi nhân thọ thế thôi, đó là cái thời gian mà chúng ta có thể nhìn thấy được cái kết quả nó quá lâu, đúng không? Ví dụ anh mua bảo hiểm có thể 10-20 năm sau mình được có cơ hội sử dụng, và tốt nhất không nên có cơ hội, đúng không? Không nên có cơ hội. Thế thì khi mà chúng ta như thế thì chúng ta sẽ không cảm nhận được cái value của nó một cách rõ ràng, đúng không? Phải vào viện thì mới thấy cái bảo hiểm nó có giá trị. Chứ một năm chắc đi viện lần thì cũng khó, hay là mấy năm mới đi viện lần thì không thấy được. Thế thì sản phẩm bảo hiểm cho ngành tài chính thì nó lại không như thế, nó đến rất nhanh. Đúng không? Ví dụ anh predict là thị trường vàng, thị trường Bitcoin đi, nó khả năng tăng giá giảm giá, thì có thể ngày hôm sau hoặc là anh vừa mua bảo hiểm cái thì ngay lập tức anh được claim tiền luôn, chưa chắc nó phải đợi cả tháng, ngay lập tức luôn, giá nó thay đổi lúc nào không biết mà. Anh lập tức thấy cái giá trị của nó, lập tức educate cách nhanh nhất là anh phải được trải nghiệm cái thứ đấy. Đúng không? Thế thì thực tế là thấy là tại sao học đi đôi với hành ấy, nó là như vậy. Thậm chí là học đôi khi chỉ học 1 thôi nhưng hành là hành 10. Nên học 1 biết 10 nó nằm ở cái việc là chúng ta chỉ biết khi chúng ta được cảm nhận nó, được trải nghiệm nó. Kiến thức nó trở thành tri thức khi mà chúng ta có qua sự trải nghiệm. Chứ không phải đọc sách nhiều nó không phải tạo ra tri thức được. Đấy, thế thì rõ ràng là educate cách nhanh nhất thì theo em nó phải vào thực tế. Và sản phẩm finance nó chính là một trong cái sản phẩm mà nó liên tục có guồng quay để anh có thể trải nghiệm cái rủi ro đấy liên tục. Bước vào thị trường cái là rủi ro, đúng không? Thế bảo là không lỗ là không đầu tư. Đã đầu tư kiểu gì cũng có khả năng lỗ. Đúng. Đấy, thế thì đấy là cách của bọn em. Nami Foundation cũng tham gia vào rất là nhiều các cái chương trình để educate và hợp tác với cả các trường đại học. Thì không biết là những cái hợp tác đó là nó mang lại cái giá trị gì cho trường học hoặc là các bạn sinh viên? Em nghĩ là thay vì đại học, em nghĩ là tạo ra một cái thế hệ, đây sẽ là tương lai, đúng không? Các bạn ra trường, các bạn sẽ dần dần trở thành cái thế hệ tương lai để ra quyết định, để tạo dựng lên những cái giá trị ở tương lai. Thế thì nếu các bạn không có một hành trang đủ tốt, thế thì thứ mà bọn em mang đến là cái thứ đủ. Và bọn em hợp tác với MIT, em về Photo, Nail, bọn em sẽ đánh giá không phải chỉ đầu tư vào những công ty khoa học công nghệ, mà bọn em phải nhìn vào cả những cái khoa học về xã hội. Và bọn em phải đánh giá nha, một business model có thể có được định giá cả tỷ đô, nhưng rất khó có một công nghệ định giá cả tỷ đô. Đúng không? Ngay cả ChatGPT, AI thì thực ra cũng đã tồn tại năm 1960 rồi, nhưng mà bây giờ mới có, đúng không? Nhưng mà business model của nó mới khiến nó khác biệt. Thế thì business model là do những ai tạo ra? Thông thường thì sẽ là các bạn học về finance, economy, kinh tế xã hội, đúng không? Triết học, thì các bạn sẽ tạo ra nhiều hơn. Thế đấy là lý do sao em đầu tư nhiều vào những cái trường như thế. MIT các bạn truyền thông, đúng không? Phải nói ra tiếng nói của mình ở đâu là tốt nhất. Tại sao đầu tư vào Nail, đúng không? Kinh tế quốc dân, tại sao đầu tư vào Photo, ngoại thương? Bởi vì đấy là những cái nơi mà sau này các bạn chỉ là người kiến tạo ra những cái business model và người execution cái thứ đấy. Còn tech chỉ là một phần trong đấy thôi. Nếu mà bây giờ càng nói chuyện thì càng không biết là Nami Foundation là công ty công nghệ, công ty blockchain hay là công ty tài chính hay là nó là cái gì? Em nghĩ nó sẽ là tổ hợp của tất cả chứ, đúng không? Bởi vì sao? Bởi vì là công nghệ nó là cái giải pháp, nó là cái công cụ để chúng ta có thể thực hiện được cái business model. Mà business model, anh muốn tạo ra business model thì anh phải có kiến thức về economy, đúng không? Ở đấy thì anh phải kiến thức về finance. Đấy thì em nghĩ là Nami Foundation nó là tổ hợp, bởi vì nó giống foundation ở đây là nền móng. Khi nghĩ nền móng chúng ta sẽ nghĩ đến đất, đến một cái môi trường. Lúc ngay ban đầu ấy thì nói về cái bình đẳng thì lúc đấy là em có nói đến cái là Nami Exchange. Thì Nami Exchange là nó là cái gì? Nó là một cái sàn hay là cái gì? Bọn em thì thường không hay dùng từ sàn, mà em hay dùng từ nền tảng, là một cái platform. Bởi vì khi nó là một cái sàn giao dịch thì mọi người hay nghĩ đến như một cái chợ, đúng không? Ở đấy cái chợ là có người mua, người bán, người quản lý cái chợ đấy. Bạn đã market, đúng không? Khái niệm là sàn chính là cái đó. Thế thì khi nó là nền tảng thì cái mối quan hệ nó sẽ khác. Nó không phải chỉ là người mua, người bán. Người mua bây giờ nó cũng có thể trở thành người bán. Và khi mà anh có những cái cơ chế như blockchain, anh có governance, đúng không? Có voting, đúng không? Thì người mua, người bán nó cũng có thể trở thành người quản lý chợ luôn. Cho nên chúng ta không có điều đấy. Ban quản lý chợ là ban quản lý chợ. Ông mua, ông bán lên ý kiến được cái gì cả, đúng không? Thế thì khi đấy vậy mọi thứ nó không còn là đi theo nhị nguyên là kiểu hoặc chỉ có cái này hoặc chỉ có cái kia, mà nó đa nguyên, nó có rất nhiều nguyên do, rất nhiều nguyên lý để thực thi một cái điều gì đấy. Thế thì khi điều đó diễn ra thì em nghĩ rằng là Nami Foundation nó chỉ là tổ hợp của rất nhiều yếu tố đấy. Đấy thì em nghĩ là như vậy.
Nếu mà bây giờ chúng ta đang nói về cái việc là cái sự thay đổi ấy, thì trong nghe câu chuyện chia sẻ đây thì là trong cái quá trình phát triển của Nami từ corporation chuyển sang foundation, từ một công ty giải quyết các vấn đề tài chính chuyển sang là ứng dụng blockchain, thì mỗi lần thay đổi như này ấy, thì cái gì là cái khó nhất để thay đổi? Em nghĩ là việc đầu tiên đó chính là thay đổi bản thân đã là một yếu tố. Anh phải thuyết phục bản thân đủ sâu, có niềm tin đủ lớn, đúng không? Thì anh có tạo ra ý chí để có hành động được. Thế nhưng từ đấy bắt đầu tiếp theo là anh phải thuyết phục được nhân sự, bởi vì anh không thể chỉ dùng cái vai trò vị trí position là CEO hay founder để anh thuyết phục nhân sự được. Nếu chỉ làm như vậy thôi thì nó rất là quân chủ, đúng không? Thế thì chúng ta sẽ cần phải giải thích được cho các bạn ấy, mai đấy giải thích được mà cho rất nhiều nhân sự mà không phải có cái chuyên môn về research như anh thì nó không dễ. Chính thuyết phục nhân sự đôi khi khó hơn thuyết phục khách hàng. Và nhân sự của mình đi tìm những bạn giỏi hơn mình về làm việc cho mình, đã giỏi hơn có nghĩa là thông minh, trải nghiệm tốt, họ lại có cái bias của ngành riêng của họ rồi. Đấy, anh thuyết phục chính nhân sự đôi khi em còn thấy phức tạp hơn đối tác với khách hàng, bởi vì đối tác khách hàng còn bảo sharing benefit. Thuyết phục nhân sự đôi khi anh không hẳn chỉ là câu chuyện đấy, đúng không? Anh có niềm tin chung và anh tạo ra cái niềm tin chung đấy, thuyết phục ra mọi người đều tin vào niềm đấy. Nó phức tạp hơn nhiều. Thì em nghĩ đây là khó khăn. Và đây anh còn bây giờ làm việc với nhiều thế hệ khác nhau nhân sự. Bọn em độ tuổi trung bình của Nami trong 60 nhân sự thì đời trung bình của em bây giờ khoảng 95. Vậy xem em có nhớ tuổi 8x. Có đời tuổi bạn 2000, 2001 hay là 2. Thì anh nghĩ chênh lệch về thế hệ, thay đổi quan điểm, cách quan điểm sống cũng khác nhau. Đấy thì em nghĩ khó khăn nhất hiện tại em đang thấy rằng là như thế. Thì cái khó khăn ban đầu là thay đổi bản thân mình. Đúng thì rồi. Cái đấy là mình tự kiểm soát thì chắc là dễ nhất. Nghe thì có vẻ dễ nhất nhưng cũng không phải dễ lắm, bởi mình sẽ phải bắt đầu tạo ra mỗi giai chúng ta phải cố gắng làm một phiên bản tốt hơn của chúng ta ngày hôm qua, đúng không? Thế nhưng mà làm sao để chúng ta vượt qua cả cái ego, cái tôi cá nhân của chúng ta nữa. Khi chúng ta có càng nhiều kiến thức, càng nhiều trải nghiệm, chúng ta càng khó thay đổi, đúng không? Đấy, thế là chúng ta phải làm sao mà tách biệt được, chúng ta tò mò mà không phán xét về những cái thứ mà chúng ta đang tìm hiểu. Bởi vì cái việc mà khi chúng ta phán xét và nhận xét một cái điều gì đấy về chính chúng ta rất khó để chúng ta có thể tò mò về một cái thứ mới. Đấy, thế thì thay đổi bản thân là một chuyện đấy. Thế thì ngay cả khi chúng ta làm việc với các bạn nhân sự mà chúng ta đang muốn các bạn thay đổi cùng với mình, thì chúng ta cũng phải thay vì phán xét là bạn ấy chỉ giỏi cái này thôi, hay là cậu chỉ giỏi cái đấy thôi. Nếu mình nói nó là nó không nghe mình đâu, mình phải quên cái đấy. Mình phải tin rằng các bạn ấy cũng sẽ tò mò về những cái thứ đấy và đặt ra những câu hỏi, những cái lý do tại sao chúng ta không làm điều này, không làm điều kia. Trước đây vài hôm thì anh có một cái cơ hội trao đổi với cả các bạn sinh viên chuẩn bị ra trường hoặc là đang học, và rất là nhiều các công ty hiện tại họ đang gặp một cái vấn đề là quản lý các bạn Gen Z thì nó rất khác quản lý các millennials hoặc là các cái thế hệ trước. Và thậm chí là các bạn Gen Z còn đòi hỏi là các công ty doanh nghiệp cần phải thay đổi mình để adapt cho cái nhu cầu của Gen Z. Thì bây giờ như trong Nami Foundation có rất là nhiều các cái tầng lớp khác nhau, có 8X, có 9X và có các bạn 2000. Thì theo đánh giá của em, theo nhận xét của em thì nó có cái điều khác gì giữa các thế hệ đó? Đúng không? Thì bắt đầu là cái giải pháp nhận ra là nếu mà có hỏi em mà giữa đọc sách và xem phim ấy, cái nào hiệu quả hơn về mặt research ấy, thì dĩ nhiên đọc sách nghe vẻ hiệu quả hơn, đúng không? Nhưng mà em không tin là anh có thể nghiên cứu về Gen Z qua đọc sách được. Anh phải hiểu các bạn đang xem bộ phim gì, nghe nhạc gì, các bạn hiểu tại sao các bạn lại cái thế giới quan các bạn ấy sẽ được phụ thuộc vào cái nền văn hóa, cái thông tin các bạn tiếp nhận. Bây giờ mọi người bảo người xem TikTok nhiều, các bạn ấy xem TikTok nhiều, dùng TikTok nhiều, đúng không? Thế vậy là thứ các bạn thông tin các bạn hấp thụ là gì? Vậy để hiểu các bạn ấy thì chúng ta bước vào cái thế giới các bạn ấy bằng nhiều cái lăng kính khác nhau, chứ không phải chỉ phụ thuộc vào một lăng kính của chúng ta để research về các bạn ấy được. Em không tìm được nhiều cuốn sách để có thể tìm hiểu được về Gen Z, ngay cả các sách về tâm lý học mà em từng học. Đấy, thế thì em phần lớn các phim em xem, chính em không ngờ với bản thân mình là trong khoảng 2 năm trở đây em xem rất nhiều phim mà em nghĩ dành cho lứa tuổi Gen Z. Thế thấy nó cũng thú vị. Đấy, đôi khi hóa ra không phải các bạn xem bởi vì trai xinh gái đẹp đâu, nhưng em cứ nghĩ là bởi vì là có anh này đẹp trai, có idol này của mình, nhưng không phải. Hóa ra trong những bộ phim đấy bây giờ đấy những cái triết lý sống, những bộ phim trên mình xem ấy, triết lý sống nó cũng có, nhưng trừ khi những bộ phim rất siêu kinh điển classic. Còn xem những bộ phim mà kiểu đại trà, bây giờ nếu em xem bộ phim Hàn Quốc bình thường và bộ phim mà em thấy rating cũng không phải là cao đâu, nhưng vào những cái message, những thông điệp trong đấy thì rất hay. Nếu mà như vậy thì ví dụ các cái tập đoàn lớn thì vừa rồi cũng có rất là nhiều các tập đoàn họ đang lăn tăn cái việc là bây giờ thay đổi chính sách như thế nào, là một là attract, nghĩa là thu hút các bạn, hai là retain, là đảm bảo là các bạn sẽ gọi là duy trì cam kết với cả commit với mình. Thì có đồng nghĩa với cái việc là bây giờ các anh chủ tịch, tổng giám đốc hoặc là giám đốc nhân sự cần phải
tiếp cận những cái thông tin, cũng sống cuộc sống của Gen Z à? Thế thì em nghĩ là sẽ rất khó, bởi vì mỗi người, ví dụ em thì mỗi người có một khoảng thời gian khác nhau. Ok, thế thì quay lại câu chuyện rất thú vị là chính sự bình đẳng, công bằng sẽ là thứ giữ, chứ không phải sự commitment là anh phải trung thành với tôi đi đúng không, em phải trung thành với anh đi, thì em nghĩ không còn là thời đại đấy, mà nó đến từ nếu các bạn đây thì các bạn cảm thấy ở đây các bạn happy, các bạn cảm thấy ở đây các bạn tôn trọng, các bạn cảm thấy sự công bằng. Lý do chính các bạn nhân sự Gen Z nghỉ việc em thấy phần lớn là vì cảm thấy bất công thôi. Em không tin vì các bạn cảm thấy vất vả quá, các bạn có cách để balance cuộc sống tốt hơn thế hệ của ít nhất của em. Em phải ngày xưa phải làm việc 16 tiếng một ngày, 20 tiếng một ngày. Những các bạn có thể làm việc cũng chỉ 8 tiếng thôi nhưng hiệu quả cực kỳ. Và bây giờ cuộc sống đi chơi suốt ngày, các bạn có quan điểm sống trưởng thành hơn. Em nghĩ là ngay cả em qua 30 em mới cảm thấy là mình bắt đầu có những cái tư tưởng về lý nhất định. Nhưng các bạn em mới có khoảng chắc là 21, 22 thôi, nhưng mà quan điểm sống triết lý rõ ràng luôn. Đấy, và các bạn tin vào những cái sự công bằng bình đẳng còn lớn hơn em luôn. Ngay ở nhà các bạn nói chuyện với bố mẹ, các bạn đã phải tìm sự bình đẳng công bằng trong nhà. Lên công ty các bạn cũng thế thôi. Đúng là ra là em đã lập một cái công ty doanh nghiệp mà vận hành nó cũng theo một cái rất là khác so với cả các cái gọi là doanh nghiệp truyền thống. Bây giờ gọi cái này là startup thì có lẽ là không phải 10 năm rồi thì chắc là không phải là startup nữa rồi. Hơi khó. Gọi vốn thì cũng không thấy gọi vốn thì cũng không phải là startup nữa. Mà các cái gọi là nhân viên nhân sự của mình thì chắc là cũng sẽ có những bạn mà đi từ những ngày đầu thì gần như là 10 năm một thập kỷ cũng đã làm một công ty khá lâu rồi. Thế bây giờ nếu mà chúng ta nhìn xa hơn một tí, đã 10 năm đã qua rồi thì bây giờ 10 năm tới thì nó sẽ là cái gì? Năm đầu tháng 1 2022 thì ngay vừa đầu năm thì em có cuộc họp toàn công ty là công bố chiến lược, tức là tầm nhìn 3 năm tiếp theo của công ty cho 2025. Thế thì trước đây thì thường một cái vision thì bọn em sẽ đánh giá ít nhất từ 5 năm đến 10 năm. Thậm chí như Bill Gates bác ấy đã nhìn tầm nhìn 20 năm về cái máy tính nó sẽ như thế nào. Lúc cái máy tính đang siêu to khổng lồ như cái nhà đúng không? Nó nhìn tầm nhìn 20 năm. Nhưng bây giờ thì ở một cái bối cảnh xã hội mà người ta hay dùng từ VUCA, tức là một cái xã hội mà nó hỗn loạn nhiều hơn, anh không thể biết được năm sau mọi thứ là thế nào, chứ đừng nói đến 5 năm tới. Nhưng chúng ta vẫn sẽ nhìn doanh nghiệp của chúng ta sẽ muốn trở thành cái gì trong 3 năm đến 5 năm tới. Trước đây thì em sẽ thường nhìn được 5 năm, nhưng bây giờ thì chắc chỉ 3 năm thôi. Đó là khá là khó để anh predict được, anh có thể dự đoán được. Thế thì Nami, em sẽ nhìn từ góc độ là thứ nhất là 10 năm tới những thứ gì sẽ còn tồn tại, 3 năm tới những thứ gì khả năng tồn tại là 90%. Nhưng chưa chắc từ đấy sẽ tồn tại ở 10 năm tới nhá. Và em sẽ nhìn thấy có những cái công nghệ, có những cái business model và có những cái mô hình quản trị ít nhất sau 3 năm nữa nó vẫn phải ở đấy. Để công ty mình không phải thay đổi quá nhiều, nếu không công ty lại chưa đến năm sau nói chuyện với anh lại thì lại đã thấy restructure rồi. Thế thì mọi cái triết lý chưa thay đổi nó đi đâu mất rồi, đúng không? Đấy, thế thì đấy là cái mà để tạo ra cái câu chuyện của nếu anh hỏi 10 năm thì em rất khó để có thể có câu trả lời rõ ràng và tự tin. Nhưng mà nếu trong khoảng 3 năm thì lại dễ hơn. Đấy, 3 năm em tin rằng là xã hội sẽ đòi hỏi tính phân quyền lớn hơn. Business model nó sẽ đòi hỏi cái tính là chia sẻ nhiều hơn đến tức là các cái đối tượng, bởi vì công bằng bình đẳng mà. Bọn em có những mô hình như là Nami Exchange, bọn em là sharing revenue của công ty em cho những cái không phải chỉ là investor mà cho cả người dùng, bởi vì họ là người tạo ra revenue mà. Họ là người tạo ra value cho công ty mà. Em công ty là có giá trị nếu mà không có user. Đúng không? Có nhiều investor chưa chắc đã tạo ra giá trị mà chỉ tạo ra định giá thôi. User mới tạo ra valuation thực sự của cái công ty đấy. Đấy, thế thì rõ ràng là bọn em đây có những cái mô hình là sharing revenue và em chia sẻ đến 20% doanh thu của bọn em. Bởi vì khi công ty không phải chia lại cho shareholder nữa thì shareholder thì rõ ràng lúc này là founder sẽ chia cái đấy cho ai? Phải lấy chia cho nhân viên, cho nhân sự đấy chúng nó chẳng nghỉ việc hết. Đúng không? Đấy, phải chia lại cho những người tạo giá trị thực sự. Chia sẻ cho investor là một phần, bởi công ty đã không fundraising nhiều nữa thì investor đâu còn đúng không? Nhiều nữa đúng không? Thì chính tỏ những cái người mà đang ấy mới quan trọng. Còn lại công ty số tiền còn lại thì đấy là để tạo ra duy trì giữ nhân tài, đầu tư vào nghiên cứu, đúng không? Đấy, tạo dựng những cái môi trường đấy, chia sẻ cho các bạn sinh viên Gen Z là sponsor cho các cái câu lạc bộ của các trường đại học, sponsor trực tiếp cho trường, đấy, tạo ra các chương trình như kiểu hackathon để mà tìm kiếm xây dựng cho các bạn lập trình viên có cơ hội được thể hiện bản thân. Đó, thế thì em nghĩ là khác biệt ở cái 3 năm tiếp theo bọn em muốn trở thành một công ty mà đóng góp nhiều cho cái xã hội và kiến tạo ra cái tương lai mà mình tin rằng nó sẽ
nó sẽ đi đến điều đấy. Tại sao anh hay đặt câu hỏi này? Tại vì rất là nhiều các khách mời thì anh cũng hỏi câu hỏi là tại vì là cũng là sinh ra lớn lên ở bên châu Âu ấy, thì các công ty nó rất là nhiều năm, nó hàng trăm năm rồi, thì họ có một cái plan, ví dụ bảo plan 5 năm, 10 năm họ có. Nhưng mà nếu mà ở công ty ở đây mà mình hỏi plan 3 năm tới là gì thì họ thường sẽ không trả lời được. Nhưng mà đây là lần đầu tiên nghe là 3 năm tới biết là sẽ làm cái gì. Thì liệu cái này nó có liên quan đến cái việc là mình làm đủ cái research đằng sau và mình có thể từ đó mình hiểu được xem là 3 năm tới sẽ là gì không? Em nghĩ là một phần. Bởi vì rõ ràng là khi anh hiểu về lịch sử, bất kỳ một ngành gì bọn em làm, bước vào bọn em sẽ phải đầu tiên thử bọn em tìm hiểu không phải là what is. Nó là phải tìm về cái lịch sử nó ra đời như thế nào. What is là cái kết quả. Đúng không? Khi anh làm ra một cái điều gì mới chưa chắc anh đã định nghĩa nó ngay từ đầu đâu. Nó có kết quả rồi anh mới định nghĩa lại nó được. Ngay cả blockchain, mà nếu mà anh hỏi blockchain ngay ở thời điểm mà Bitcoin ra đời ấy, cái what is của nó cũng chưa rõ ràng. Mà cho đến khi nó phải được adapt vào rất nhiều thứ rồi, các founder mà thời gian đấy họ phải tạo ra cái what is cho blockchain, chính họ mới tái định nghĩa lại cái blockchain là gì. Trước đầu thì nó chỉ computing thì chẳng hạn, nó không đầy đủ đấy. Thế thì em nghĩ cái điều mà cái việc research nó tạo ra cái việc mà anh bắt đầu hiểu về cái con đường mà anh sẽ đi rõ ràng hơn. Anh sẽ nhìn thấy cái lịch sử trước đây có thứ gì đã thành công và thất bại, và lúc anh sẽ thấy là tầm nhìn 10 năm có vẻ khó rồi nghe vẻ khoai thôi 3 năm thôi, nhưng mà phải biết chắc chắn 3 năm tới con đường nó sẽ không thay đổi. Gần đây cũng có trao đổi với cả một bạn cũng là founder, tuy nhiên là bạn ấy cũng là found một công ty ở cái tuổi rất trẻ. Sau đó thì đến một cái giai đoạn nào đó công ty đã đến một cái ngưỡng mà công ty đã đủ lớn, cũng có khá là nhiều các cái người bị phụ thuộc vào công ty, nghĩa là về lương bổng anh em là cũng sẽ phải ảnh hưởng đến rất nhiều gia đình khác nhau. Nhưng mà khi mà mình đã chưa đủ trải nghiệm trong các cái doanh nghiệp lớn, chưa hiểu các cái process các thứ, chưa có những cái gọi là kinh nghiệm đời, thì các bạn đưa ra quyết định sẽ rất là khó. Quyết định ví dụ là một bước ngoặt của doanh nghiệp của mình. Thì không biết là thực ra là em cũng người tương tự, cũng là start rất là sớm, nhưng mà vẫn drive được công ty cả 10 năm nay, không cần có investor. Và cái investor thường cũng sẽ là đóng vai trò là advisor, họ sẽ advise cho mình. Thì không biết là em sẽ lấy những cái gọi là lấy đâu các cái gọi là cái năng lượng, cái độ tự tin, những cái kiến thức để mình đưa ra quyết định và vẫn dẫn dắt công ty được cả trên 10 năm này. Em nghĩ là một cái là lúc ấy có cái kiểu tò mò không phán xét ấy. Nhờ cái quan điểm đấy mà khi em đi nói chuyện với những anh chị lớn hơn, đương nhiên có thể đôi khi em tổng thời gian em đi làm đến nay là bắt đầu gọi là được trả lương trả lương trên corporate là từ năm 2010 đi. Thế thì bây giờ nay là khoảng 13 năm. Thì thực ra em chỉ đi làm cho corporate khoảng 2 năm thôi, khoảng 2 năm hơn một tí. Thế thì dĩ nhiên nếu mà bảo là hiểu cả một tập đoàn công ty FT cái đấy khoảng 11.000 nhân sự, 13.000 nhân sự thì không thể hiểu hết được. Ngay cả vị trí em lên cao nhất với có PM thì không thể nào mà hiểu cả corporate ở trên nữa. Đấy, thế thì chính cái việc mà cũng phải nói là em nghĩ là em cũng chịu khó đi lắng nghe. Chúng ta sẵn sàng cởi mở chia sẻ những thứ chúng ta không giỏi, sẵn sàng cởi mở và sẵn sàng là debate những thứ mà chúng ta tin là nó đúng. Những anh em mà thú vị ở thời những anh em đặt những câu hỏi hay, chứ không phải là những anh em có câu trả lời hay. Những câu trả lời hay thì có nhiều cách để trả lời, nhưng câu hỏi thì rất khó. Nên là em thấy bảo là những anh chị mà làm ở Vietcetera thì em bị thường là người thú vị, bởi vì sẽ có những câu hỏi hay. Đúng là đồng ý, tại vì là có rất là nhiều các công ty khi mà họ cố gắng là làm sao để mình đặt câu hỏi, nhưng mà ví dụ như đặt câu hỏi để đặt câu hỏi hay, hoặc là đặt câu hỏi mà đúng thì nó rất là khó. Đúng rồi. Và câu trả lời đôi khi nó không liên quan đến câu hỏi thì là vẫn là câu hỏi quan trọng hơn. Câu trả lời search Google được chứ câu hỏi chưa chắc search Google được. Đúng rồi. Đúng. Có thể trước khi chúng ta kết thúc cái buổi trò chuyện ngày hôm nay ấy, thì thật ra là các khán giả của Vietcetera và podcast thì cũng nhiều các bạn trẻ, và bây giờ cái chủ đề nó đến Gen Z rồi các thứ ấy cũng khá là đang sôi nổi và mọi người đang bàn tán rất là nhiều. Không biết là cái góc độ của em là một founder của công ty và cũng là một người đang là dẫn dắt rất là nhiều anh em trong công ty, thì có cái lời nhắn nhủ gì cho các bạn trẻ? Em nghĩ là có hai cái nhắn nhủ. Đầu tiên là các bạn bây giờ hãy tạm thời đừng coi tiền là mục tiêu, mà hãy coi nó là đích đến, nó là kết quả. Vì sao? Bởi vì khi các bạn nỗ lực đủ lớn, các bạn có niềm tin và các bạn sẵn sàng hành động, thì em tin rằng vấn đề tài chính nó sẽ là kết quả. Đây nghe như thế là nó đặc biệt là từ công ty làm về tài chính mà bảo tiền nó không phải là cái lớn thì nghe nó hơi phi lý, nhưng thực ra nó em như cảm quan với kinh nghiệm của em thì rõ ràng nó là kết quả. Chưa bao giờ em thấy công ty nào có cái gì là một năm mình sẽ cố gắng đạt mục tiêu 1 tỷ đô mà thường đạt được điều đấy. Thường em thấy bởi vì nhờ các bạn đạt được vision, các công ty đạt được vision và mục tiêu, các milestone của các bạn thì 1 tỷ nó tự đến.
bằng nhiều cách khác nhau, mình không phải làm trong plan luôn. Thế thì nhờ vào việc quản trị doanh nghiệp đấy và nhờ vào quan sát những cái như thế thì lời khuyên của em với các bạn, bởi vì đương nhiên em biết rất nhiều bạn mà Gen Z bước ra ngoài, các bạn thì sẽ có những áp lực về đồng tiền, áp lực về cơm áo gạo tiền, chuyện rất bình thường. Tuy nhiên cái hãy biết khi nào là đủ để đủ có thứ điều đấy và trải nghiệm cuộc sống nhiều hơn. Đấy, thay vì chỉ ngồi đọc sách ở nhà, em cũng phải khuyên là thay vì chỉ xem phim, các bạn bước ra ngoài, các bạn sẵn sàng lao vào những công ty corporate cũng được, startup cũng được, tự mở startup cũng được. Quan trọng là chúng ta phải độc lập. Đấy, thế thì em nghĩ cái độc lập, tự do, hạnh phúc em nghĩ là điều rất quan trọng, và các bạn Gen Z em tin là các bạn sẽ adapt thích nghi điều này tốt. Đấy thì lời khuyên của em là các bạn ấy bắt đầu học cách độc lập nhiều hơn nữa. Rất là cảm ơn Đại đã dành thời gian đến chia sẻ với Vietnam Innovator, và thật ra là cũng rất là tiếc là quả thật hôm nay là có những cái buổi trò chuyện nó rất là khác. Vì là đa số các khách mời đến đây thì là sẽ có những cái chia sẻ nó rất khác, còn đây là một cái hình thức, một cách vận hành và cả một cái tư duy rất là khác, nên là rất là mong sẽ sớm được tiếp tục nghe xem là Nami Foundation đang làm gì và làm như thế nào, và sớm gặp lại Đại trong dịp tới. Vâng, em cảm ơn anh. Cảm ơn Vietcetera. Được thành lập vào năm 2017 tại Singapore, trước kia được biết đến là Nami Corp. Nami Foundation là tổ chức tiên phong trong lĩnh vực tài sản kỹ thuật số và ngành công nghệ, kinh tế tài chính tại Việt Nam. Trong đó tập trung xây dựng các sản phẩm đột phá, tạo tặng dư giá trị cho người dùng và xã hội. What you wanna be,